Dạ, như đã hứa thì em đã quay trở lại. Một lần nữa Liên Thảo xin thân ái kính chào tất cả các anh chị đã yêu mến Liên Thảo trong những ngày qua. Thể theo lời yêu cầu của một người bạn mới quen thì bạn ấy muốn mình hát cái bài hát Đám Cưới Đầu Xuân với lại nam nghệ sĩ Anh Lê. Thì bây giờ Liên Thảo xin hát tặng người bạn đó cũng như tặng tất cả các anh chị em yêu mến cải lương nha. Rồi, xin mời cả nhà lắng nghe và cũng thả tim và tặng hoa nhiều nhiều cho Liên Thảo cứ thật là có thêm cái động lực để hát nha. Cảm ơn cả nhà nhiều lắm. I love you all. Út đang ngồi tơ tưởng chuyện gì mà... Dạ, Út đang ngồi nhớ lại chuyện... Chuyện gì nè? Thì cái chuyện... Ngày xưa, ngày xưa... Đôi ta chung nắng, đôi ta chung đường. Lên sao lên nắng... Chào anh Nghĩa Đăng. Đôi ta cùng xanh, đôi ta cùng trường. Vừa qua nhà em nghiêng nghiêng sương nắng nghiêng nghiêng mây hồng chiều nào đuôi bướm bướm bay vô vườn mà nước mắt rưng rưng rồi một ngày kia em quê áo mới sân hương mây từng trái ôi.
mới rồi. Cảm ơn anh Trần Văn Quý. Cảm ơn cả nhà mình đã ủng hộ ạ. Cảm ơn anh Nguyễn Đài. Xong rồi đi biệt luôn à. Không biết là anh có còn nhớ không? Nhớ chứ. Kỷ niệm đó làm sao anh quên được. Có thiệt không nè? Em biết không em, xuân nay lại trở về đường rừng hành quân sương xuống. Thương sao là thương trong màu kim sắc hoa phiêu. Vì ban đầu trôi về nhặt anh này. Chuyện xưa, chuyện xưa, chuyện từ xuân trước xuân nay chưa nhòa. Cho mùa xuân nồng nàn lên má em anh đợi chờ giữa lòng chiều hoan nâng cánh xin dừng nhờ màu tím hoa xưa. Thank you.